Đâu cái hoa xương rồng. Hoa xương rồng thì trời nắng nó mới nở xòe ra, nên bây giờ đang nắng, câu thì nó hay bị cái bóng, mà như giờ này nó nở rất là đẹp. Rất là đẹp quá. Hoa rất là đẹp. Chặt xương rồng này rất là đẹp. Thank you.
Đau quá. Xin chào tạm biệt nhé các anh chị và các bạn. Hẹn lại video sau nha. Giờ ngoài sân.